Chào mọi người đã đến với video của tôi. Như tiêu đề video thì hôm nay sẽ là phần 2 của chuỗi video xếp hạng độ hữu dụng các đơn vị của Liên Xô trong Rotor Valor WW2. Lưu ý, đây hoàn toàn là đánh giá cá nhân của tôi nên nếu có khác ý kiến với các bạn thì mong mọi người thông cảm. Trong video này, tôi chỉ xếp hạng các đơn vị mở khóa được từ Battlefield 1 đến Battlefield 2. Trước khi làm video, tôi cũng đã đăng bài hỏi viewer rằng có nên xếp hạng luôn các đơn vị phụ của file anh không? Và kết quả là đa số bình chọn có. Nên trong video này tôi cũng sẽ xếp hạng kèm theo các đơn vị phụ của file anh nhé. Và như thường lệ, trước khi vào video thì hãy like và đăng ký kênh để ủng hộ tôi. Còn bây giờ thì chúng ta hãy bắt đầu nào. Penal Trooper có giá 3 nhân lực, vai trò chính là chống bộ binh. Thẳng thắn mà nói thì tôi không đánh giá cao đơn vị này, vì với cùng mức giá đó, bạn hoàn toàn có thể dùng lính bắn tỉa hoặc lính súng máy để xử bộ binh hiệu quả hơn và có thể phối hợp với các đơn vị khác của người chơi tốt hơn. Điểm cộng của Penal Trooper là Molotov, gây sát thương lan và tạo vùng lửa khá ổn khi lính của đối phương đứng tụm lại. Nó còn có Tenacity, giúp kháng hiệu ứng đàn áp, nhưng vấn đề là máu khá mỏng. Dù có hiệu ứng kháng đàn áp thì nó thường hay bị lính súng máy của địch bắn chết trước khi tiếp cận được. Dạng S có thêm hiệu ứng burn khi ném Molotov, làm cho những đơn vị lính của địch bị dính hiệu ứng sẽ phải nhận thêm 20% sát thương từ các đòn tấn công của phe ta. Khi kết hợp với hiệu ứng bị động Update Fire Support của tướng chiến lược tuyên truyền thì nó sẽ tăng thêm 10% sát thương cho chai Molotov, tăng khả năng dọn bộ binh và có thể kết hợp với các đơn vị khác tốt hơn, nhưng nhìn chung thì nó chỉ đáng hạng C. M1938 Heavy Mortar Camp, giá 5 nhân lực, là công trình phòng thủ gây sát thương lan từ xa và đàn áp bộ binh. Máu khá ổn, nhưng nó không thể tấn công khi kẻ địch áp sát quá gần, bị áp sát xem như là toang. Sát thương một phát của con hàng này khá ổn, chỉ ngon khi tấn công các đơn vị đi thành cụm thôi. Ở dạng S có kỹ năng Preempt Strike, nó sẽ tăng 2 tầm bắn cho mục tiêu đầu tiên mà nó nhắm đến sau khi được triển khai. Cá nhân tôi rất ít dùng công trình này, vì thấy nó khá khó phát huy hiệu quả phòng thủ hoặc là do vấn đề kỹ năng của tôi. Nhưng dù sao thì tôi nghĩ nó vẫn chỉ đáng xếp ở hạng C. Maxim HBG Team giá 3 nhân lực, là đơn vị súng máy chuyên đàn áp và tiêu diệt bộ binh. Có khả năng gây hiệu ứng đàn áp làm lính đối phương di chuyển chậm, bắn yếu. DPS trên bộ binh của nó khá cao và tầm bắn cũng vừa đủ an toàn cho nó. Rất tiện để kiểm soát giao tranh. Nhược điểm là di chuyển chậm, nó phải cố đứng cố định để có thể tấn công địch. Dễ bị lính bắn tỉa và các loại đơn vị không phải bộ binh có khả năng chống bộ binh xử. Và nếu gặp các đơn vị có Tenacity như Ranger của phe Mỹ thì hiệu quả giảm rõ. Ở dạng S có Battle Grey, giúp nó nhận hiệu ứng phai cắt trong 2 giây sau khi tiêu diệt được một đơn vị bộ binh của địch. Tổng thể là nó rất ổn áp và dễ dàng phối hợp với các đơn vị khác, nên tôi cho nó hạng A. ZIS 30 Anti-Tank Gun có giá 3 nhân lực, là pháo chống tăng hỗ trợ khá ổn, tầm bắn 15, giống nó có đứng sau đồng minh vẫn bắn được, di chuyển cũng nhanh hơn so bộ binh chống tăng như pháo. Nhờ tầm xa nên có thể bắn bunker từ xa ngoài tầm nguy hiểm. Nhược điểm duy nhất, máu rất mỏng, bị áp sát là dễ bay màu. Dạng S nó có Preempt Strike, tăng thêm 2 tầm bắn cho mục tiêu đầu tiên. Trải nghiệm của tôi thì con này khá ok nhưng nó hay bị bộ binh của địch hoặc các đơn chống thiết giáp tầm xa phá xử trong một phát. Với lại lượng đam mà nó gây ra không quá cao và cũng cả có thêm hiệu ứng nào khác nên tôi nghĩ nó chỉ đáng ở hạng B. Sturm Pioneer, giá 4 nhân lực, bộ binh công thành của Liên Xô, được trang bị súng phun lửa, không phải chuyên nhưng vẫn có thể miễn cưỡng dùng để tiêu diệt bộ binh đứng cụm và để gây thêm sát thương lên công trình, nhưng nó yếu hơn súng phun lửa của phe khác, có khả năng ném bom phá công trình gây sát thương cao cho công trình. Nhưng giống các đơn vị lính công thành của các phe khác các bom hồi rất lâu và thường là nó ném xong thì chết trước khi hồi lại. Đối phương cũng có thể xây công trình phụ để đánh lạc hướng, khiến bạn phí bom. Dạng S có hiệu ứng Collapse, làm công trình bị bất động trong 2 giây, đánh bunker tốt nhưng rủi ro đáng kể, hạng B. KV2 có giá 9 nhân lực, là xe tăng hạng nặng tiêu tốn nhân lực cao của Liên Xô. Điểm mạnh lớn nhất của KV2 nằm ở sát thương lan cực cao, cho phép nó tiêu diệt hiệu quả các đơn vị địch đứng gần nhau. Về mặt sức mạnh thuần túy, đây là một cỗ máy hủy diệt thực sự. Tuy nhiên, nhược điểm của KV2 cũng rất rõ ràng, chậm chạp, xoay trở kém và phản ứng không linh hoạt. Trong nhiều tình huống, nó dễ bị đối phương áp sát, ăn đạn liên tục và mất máu nhanh. Tốc độ tấn công chậm cùng tầm bắn bị hạn chế khi kẻ địch tiếp cận quá gần khiến KV2 dễ bị khai thác điểm yếu. Ở dạng S, KV2 nhận được kỹ năng Preempt Strike, giúp tăng thêm 2 tầm bắn khi tấn công mục tiêu đầu tiên. Khi kết hợp với tướng chiến lược thiêu đốt trái đất và hiệu ứng bị động phía Sam Tanh, KV2 còn có thể gây hiệu ứng đàn áp bộ binh, làm giảm khả năng di chuyển và chiến đấu của đối phương. Tổng kết lại, KV2 rất mạnh nhưng thiếu linh hoạt và dễ bị khắc chế nếu sử dụng không cẩn thận. Vì vậy, theo mình, nó phù hợp ở hạng A. T-28 có giá 3 nhân lực, là một xe tăng rẻ, chủ yếu hiệu quả trong việc tiêu diệt bộ binh không có khả năng chống tăng và các xe bọc thép hạng nhẹ của địch. Tuy nhiên, lượng máu cực thấp là nhược điểm chí mạng của T-28. Chỉ cần pháo chống tăng hoặc bộ binh có trang bị vũ khí chống tăng, nó hoàn toàn có thể bị one hit hoặc mất phần lớn máu chỉ trong một đòn.
T28 cũng không sở hữu kỹ năng hay cơ chế nào thật sự nổi bật. Ở dạng S, nó chỉ được tăng 7% máu và sát thương vật lý, mức tăng không đủ để thay đổi vai trò hay độ hiệu quả tổng thể. Vì vậy, mình đánh giá T28 chỉ nên ở hạng B. Anti-Tank Guncamp có giá 5 nhân lực, mức giá hơi cao so với hiệu quả mang lại. Đơn vị này có khả năng chống tăng tầm xa tốt, nhưng đổi lại là máu không quá cao, dễ bị tiêu diệt nếu bộ binh địch có khả năng phá công trình áp sát. Ngoài ra, giống như các công trình khác, nó còn bị giảm máu theo thời gian, khiến khả năng trụ lầu trên chiến trường bị hạn chế. Ở dạng S, Anti-Tank Guncamp chỉ được giảm 1 giây thời gian triển khai, một nâng cấp khá khiêm tốn. Cá nhân mình không đánh giá cao đơn vị này, một phần vì khó sử dụng hiệu quả, phần khác là do có nhiều đơn vị chống tăng khác rẻ hơn hoặc ngang giá nhưng linh hoạt hơn. Do đó, theo mình, nó chỉ xứng đáng ở hạng C. GAA Infantry Support Troop có giá 3 nhân lực, với vai trò chính là hồi sinh bộ binh, mỗi 4 giây hồi lại một lính. Đơn vị này phát huy hiệu quả nhất khi dùng để hồi sinh các bộ binh mạnh như Guardian Squad. Tuy nhiên, vì là đơn vị thiết giáp có lượng máu thấp, nó rất dễ bị pháo binh địch one hit nếu bị nhắm tới. Ở dạng S, các đơn vị bộ binh được hồi sinh sẽ nhận hiệu ứng phai cắt trong 2 giây, giúp tăng khả năng chiến đấu ngay khi quay lại trận. Khi kết hợp với hiệu ứng Replace Convoy Unit của tướng chiến lược hoạt động sâu, xe sẽ triển khai lính platform thay vì conscript, nâng cao giá trị sử dụng rõ rệt. Nếu dùng đúng cách thì tôi cho rằng GAA Infantry Support Troop hoàn toàn xứng đáng ở hạng A. Firefly Seaman là xe tăng chống tăng chủ lực của phe đồng minh Anh, có giá 6 nhân lực. Đây là một đơn vị chống tăng hiệu quả, với lượng máu khá trâu, chuyên bắn xe và gây sát thương lớn lên công trình. Ngoài ra, nó còn có khả năng gây hiệu ứng sốc lên thiết giáp địch, làm giảm hiệu quả phản công. Ở dạng S, Firefly Seaman nhận thêm hiệu ứng xeo sốc, càng củng cố vai trò khắc chế xe tăng đối phương. Với hiệu suất ổn định, sát thương cao và vai trò rõ ràng, mình đánh giá Firefly Seaman hoàn toàn xứng đáng ở hạng S. Đây là bảng xếp hạng của tôi ở video phần 2. Nếu bạn có ý kiến khác thì hãy góp ý với tôi bằng cách comment. Hãy nhớ like và đăng ký để ủng hộ tôi nhé. Giờ thì bye bye.